Bố ăn 3 quả cam, mẹ ăn 3 quả chuối, bà ăn... Yeah, bà now you mua. said something different. Mua. bà Mua. bà mua 8 quả dâu tây, con mèo mua 6 quả táo. Đây là con khỉ. Nó tên là King Kong. Nó 5 tuổi. King Kong muốn ăn quả chuối. Nhưng nó rất béo. Right. Rất béo. Nên nó đi tập gym. Ok,